Xin chào các bạn, mình gặp lại nhau nữa. Trước khi đi vào nội dung chính, tôi muốn cảm ơn các bạn vì có các bạn đăng ký kênh của tôi. Bây giờ tôi đã đặt tới mục tiêu là có 1.000 ngày đăng ký kênh của tôi, có tư cách nộp tên cho YouTube để xin lấy thu nhập quảng cáo. Các bạn là y thực phụ mẫu của tôi, tức là giống như bố mẹ cho tôi ăn uống và quần áo. Thân ơn các bạn. Trong video này tôi sẽ tiếp tục chia sẻ kinh lịch tôi ở Trung Quốc năm 2012. Tôi từ Đài Loan sang Trung Quốc du học. Học cái gì? Học triết học. Tôi chọn khoa triết học là vì tôi phát hiện nếu muốn giải thích lịch sử một cách chuyên sâu hơn, hình như vẹn vẹn nhìn vào lịch sử là không đủ. Tại vì lịch sử là thế nào? Là theo người ta trình bày lịch sử bằng cách nào? Nếu không có ai trình bày lịch sử chỉ là một đống tài liệu thôi. Cho nên tôi học triết học là vì muốn xem xét lịch sử từ một góc nhìn logic hơn, chuyên sâu hơn và vĩ mô hơn. Tất nhiên bây giờ tôi đã hối hận rồi, học triết học thật sự rất vô dụng. Khi bắt đầu tôi mới tới Trung Quốc, tất nhiên là có phát hiện nhiều thứ là không giống với Đài Loan, cũng không giống với văn hóa nghệ hóa ở Malaysia. Cái mà hiển nhiên nhất, cái mà sung kích nhất là tôi phát hiện là tôi có cơ hội chứng kiến cái gì mà gọi là tâm lý đế quốc. Ở tôi nên giải thích một chút cho các bạn. Tại vì tôi là trưởng thành ở Malaysia. Ở Malaysia tôi là ở một dân tộc thiểu số. Cho nên ngay cả trên sách giáo khoa có viết rằng trong lịch sử Trung Quốc luôn luôn là một đế quốc vĩ đại, một đế quốc rất lớn. Nhưng mà trên thực tế tôi không bao giờ có thể thể hiện điều đó. Tại vì ở Malaysia tôi là một dân tộc thiểu số. Trung Quốc có khi nào có chăm sóc tôi chỉ có cảm giác là gia đình tôi chăm sóc họ. Khi Trung Quốc có đại cách mạng văn hóa là gia đình tôi给vật liệu hỗ trợ cho họ. Và khi tôi ở Đài Loan, tôi có chứng kiến, tại vì đa số người Đài Loan đều biết rằng so sánh với Trung Quốc, Đài Loan chỉ là một nước nhỏ, cho nên cũng không có một tâm lý là thấy mình là một đế quốc. Và khi tôi đến Trung Quốc mới có cơ hội chứng kiến người Trung Quốc thực sự có một tâm lý đế quốc. Chính là vì có luôn luôn nhìn thấy điều đó, tôi có mới nhận ra ba mê tình của người Trung Quốc. Tôi từng làm video nói về điều đó, xin các bạn đi coi. Bây giờ các bạn nhìn thấy Trung Quốc, có lẽ sẽ nghĩ rằng người Trung Quốc có một tâm lý đế quốc, điều đó rất bình thường, sao mà thấy kỳ lạ. Các bạn thân mến, nhưng khi đó đối với tôi thì rất ngạc nhiên, tại vì trong ý tưởng của tôi, một đất nước có tư cách được gọi là một đế quốc thì ý là đất nước đó rất phát triển đến mức là cái gì đều phát triển đến mức là khiến người ta đều phải học theo. Ví dụ nước Anh từng là một đế quốc thực dân Malaysia, cho nên bây giờ các tiêu chuẩn, các chế độ, các loại pháp luật đều là học theo nước Anh ở Malaysia. Cũng có ví dụ nước Mỹ bây giờ là một đế quốc. Ở Đài Loan hầu hết 50% trở lên của sách giáo khoa ở trường đại học đều là nhập khẩu từ nước Mỹ. Ok, nhìn lại Trung Quốc, có tư cách gì được coi mình là một đế quốc? Các bạn chú ý, khi đó là năm 2012. Bây giờ chúng ta nhìn thấy ở chỗ nào đều có người Trung Quốc, ở chỗ nào đều có vùng đầu tư của người Trung Quốc. Thật ra là một hiện tượng sau khi năm 2014 mới phổ biến, tại vì có chính sách một vẹn tay, một công đơn. Khi tôi mới đến Trung Quốc chỉ là một quốc gia có nhiều nguồn nhân lực rất rẻ. Còn tại vì tôi là trưởng thành ở Malaysia và có du học ở Đài Loan, cho nên tôi có thể làm sự so sánh. Tôi có tự tin nói rằng đa số chế độ, cách quản lý, pháp luật vân vân của Trung Quốc so sánh với Đài Loan ít nhất lạc hậu hơn 20 năm. Và so sánh với Malaysia, tuy nhiên Malaysia cũng là một quốc gia đang phát triển, cũng không phải là một quốc gia rất tự do, rất dân chủ. Nhưng ít nhất cán bộ nhà nước của Malaysia có một tâm lý là họ phải phục vụ cho người dân. Ít nhất người dân có thể than phiền họ. Và theo quan sát của tôi, hình như ở Trung Quốc không có một cái thứ gọi là sự than phiền. Nhiều nhất chỉ có sự góp ý thôi. Thậm chí ở một số nơi đều không thể góp ý. Mày nói gì? Tôi không, tôi chỉ là nói một mình thôi.
Hình như đối với cán bộ nhà nước của Trung Quốc, người dân chỉ là một đối tượng để quản lý thôi, không phải là không bao giờ là một đối tượng để phục vụ. Cũng có một điều quan trọng hơn là khi tôi ở Đài Loan, tôi bị tẩy não thành tin vào tôi có trách nhiệm thay đổi Trung Quốc. Nhưng sau khi tôi tới Trung Quốc, mới phát hiện người Trung Quốc đâu mà có tâm lý muốn bị thay đổi, thậm chí là họ muốn thay đổi thế giới. Các bạn ấy, tôi mới nhận ra tôi là một người ngu ngốc. Tại vì tôi là học tập ở khoa triết học, bạn đồng học tôi đều có một tâm lý là hâm mộ văn hóa Đài Loan. Họ chấp nhận văn hóa Trung Hoa truyền thống ở Đài Loan là gìn giữ tốt hơn so sánh với Trung Quốc. Nhưng họ không thấy họ nên học theo Đài Loan. Tại vì đối với họ, họ thấy Đài Loan chỉ chú trọng tu dưỡng tín tịnh, nhiều nhất chỉ có thể tạo nên một văn hóa nhẹ nhàng và lịch sử. Đối với người Trung Quốc điều đó thì không đủ, tại vì họ muốn tái tạo một đế quốc Trung Hoa nữa. Theo thủ ngữ của Trung Quốc, họ muốn xây dựng một hệ thống diễn ngôn của Trung Quốc để chống lại phương Tây. Ok, đối với vấn đề này tôi không có tư cách nói gì, tại vì tôi không phải là người Trung Quốc. Đó là lựa chọn của người Trung Quốc. Nhưng dù sao, tôi nhận ra rằng văn hóa Trung Hoa trong ý tưởng của tôi không giống với của người Trung Quốc, cũng không giống với của người Đài Loan. Đối với người Đài Loan hay là theo cách giải thích lịch sử của Quốc dân党, Trung Quốc từng là một văn minh rất rỡ, chỉ là vì quá chú trọng tu dưỡng tín tịnh, tu dưỡng đạo đức, không chú trọng khoa học, kỹ thuật và thương mại, cho nên bị lạc hậu. Nói chung là văn hóa Trung Hoa bây giờ chỉ cần cố gắng học tập khoa học, tiếp thu văn hóa phương Tây, thì cuối cùng văn hóa Trung Hoa sẽ có một ngày được hồi phục, được rực rỡ nữa. Sau khi tôi đến Trung Quốc, tôi không thể tiếp nhận quan điểm này. Tại vì tôi có nhìn thấy người Trung Quốc có một ý nguyện rất mạnh là muốn tái tạo một đế quốc Trung Hoa, muốn trở thành trung tâm thế giới. Tôi thực sự không thể nhìn thấy kiểu này có gì thích hợp với sự chú trọng tu dưỡng tín tịnh. Theo tôi, sứ mệnh của Trung Quốc là xây dựng dựa trên sự hy sinh những sự phát triển cá nhân, ví dụ giáo dục, lợi ích y tế vân vân. Tức là nhà nước rất mạnh nhưng mà chất lượng cuộc sống của người dân không phù hợp với tỷ lệ. Ví dụ GDP bình quân đầu ngày của người Trung Quốc là bằng với Malaysia, nhưng mà chất lượng cuộc sống của người Malaysia là tốt hơn người Trung Quốc. Tất nhiên điều đó là đối với người bình thường. Có lẽ là ở Trung Quốc, người giàu có là hạnh phúc hơn, có quyền lực hơn. Ok, văn hóa Trung Hoa trong ý tưởng của người Đài Loan hình như là một cấu trúc nhẹ nhàng, lịch sử và dễ thương. Còn văn hóa Trung Hoa trong ý tưởng của người Trung Quốc hình như là một cung rồng, khỏe mạnh, bá quyền và đế quốc. Thì bên nào là đúng, bên nào là sai? Theo tôi, hai bên đều đúng, hai bên đều sai. Tại vì hai bên đều chỉ là nói đúng một phần thôi. Người ta chỉ sẽ nhìn thấy cái mà mình muốn nhìn thấy thôi. Khi tôi nhận ra điều này, tôi chỉ có một kết luận rằng mỗi người đều có thể một kiểu văn hóa Trung Hoa mà mình muốn. Nhưng bây giờ tôi đã có một nhận định rằng văn hóa Trung Hoa truyền thống đã chết mất rồi. Tất nhiên các bạn có thể nói nó chỉ là một định kiến của tôi thôi. Và tôi có định kiến này là vì là sau khi tôi làm việc ở trường đại học của Trung Quốc. Năm 2017 tôi bắt đầu làm giáo viên hay là nói là một nghiên cứu viên ở trường đại học. Có lẽ các bạn không quen với sinh thái của giới học thuật, để tôi giải thích một chút. Có lẽ khi nhắc tới giới học thuật thì các bạn sẽ nghĩ rằng thế là công tác chủ yếu là dạy học. Để tôi nói rõ cho các bạn nhé. Bây giờ đã có một xu hướng là trong tỷ lệ công tác của những giáo viên ở trường đại học, lên lớp dạy học càng ngày càng ít, còn làm bài xuất bản càng ngày càng nhiều. Tại sao? Tại vì một giáo viên dạy học tốt hay không tốt chỉ có những học sinh mới biết, người ta không biết. Nhưng có làm bài xuất bản thì người ta đều biết là tốt hay là không tốt. Không phải là vì người ta đều có đọc bài đó, chỉ là vì bài đó là xuất bản ở trên tạp chí nổi tiếng hay không nổi tiếng.
Trong giấy học thuật có mấy danh sách có ghi lại những tạp chí quan trọng và nổi tiếng, thì thông thường trường đại học đều sẽ yêu cầu các giáo viên phải làm bài phát biểu ở trên những tạp chí đó. Tại vì làm vậy thì sẽ quảng bá danh tiếng của trường đại học. Quảng bá danh tiếng ý là có thể nâng cao sức hẳn của trường đại học. Khi tôi làm giáo viên ở Trung Quốc, trường đại học có yêu cầu tôi mỗi năm ít nhất phải có phát biểu một bài văn trên tạp chí quan trọng. Và trường đại học của tôi có cung cấp hai danh sách cho tôi. Một danh sách ghi lại những tạp chí quan trọng tiếng Trung, tức là tạp chí Trung Quốc. Một danh sách khác là ghi lại những tạp chí quan trọng tiếng Anh, tức là tạp chí quốc tế. Cuối cùng, tôi có hoàn thành nhiệm vụ. Hai bài trên tạp chí Trung Quốc, một bài trên tạp chí quốc tế. Các bạn thân mến, sau khi tôi làm giáo viên, tôi nhận ra một điều là Trung Quốc tự nói mình muốn xây dựng một hệ thống diễn ngôn của mình để chống lại với hệ thống diễn ngôn của phương Tây. Theo quan sát của tôi, câu này chỉ có hai khả năng: nói đùa hoặc nói dối. Khi bắt đầu tôi làm việc, trường đại học có yêu cầu tôi phải xuất bản một bài một năm ít nhất. Đối với tôi, tất nhiên là viết bài bằng tiếng Trung là tiện hơn. Tại vì tôi là du học ở Đài Loan và Trung Quốc, có khi nào có thầy giáo dạy tôi viết bài bằng tiếng Anh. Cũng có một điều rất quan trọng, tôi là nghiên cứu triết học Trung Quốc, là nghiên cứu lịch sử Trung Quốc. Liệu không phải là rất tự nhiên là tôi muốn viết bài bằng tiếng Trung nhỉ? Nhưng cuối cùng tôi bắt buộc phải viết bài bằng tiếng Anh. Và vì vậy tôi phải tự học từ cung số khung. Có lẽ các bạn không biết, viết một bài văn học thuật bằng tiếng Anh so sánh với viết một bài văn bình thường bằng tiếng Anh là khó hơn gấp mấy lần. Thế có lẽ các bạn sẽ nói rằng, thì bạn có thể chỉ viết bài bằng tiếng Trung, tại sao phải viết bài bằng tiếng Anh? Xin để tôi trả lời. Nếu muốn phát biểu trên tạp chí quan trọng Trung Quốc, phải có quan hệ. Nhưng phát biểu trên tạp chí quốc tế, tạp chí tiếng Anh thì không cần quan hệ. Miễn là viết tốt thì ok. Tôi nói một điều cho các bạn nghe. Sếp của tôi khuyến cáo đồng nghiệp tôi viết bài bằng tiếng Anh để nộp bài cho tạp chí quốc tế thay vào nộp bài cho tạp chí Trung Quốc. Tại vì sếp của tôi hiểu biết mình không có quan hệ, không có đủ quan hệ để hỗ trợ đồng nghiệp tôi để có thể phát biểu trên tạp chí Trung Quốc. Các bạn ấy, đồng nghiệp tôi là người Trung Quốc. Trung Quốc tự nói rằng mình muốn xây dựng một hệ thống diễn ngôn của mình để chống lại hệ thống diễn ngôn của phương Tây. Nhưng trên thực tế, các giáo viên ở trường đại học đều bắt buộc phải viết bài bằng tiếng Anh để nộp bài cho tạp chí quốc tế mới có cơ hội hoàn thành nhiệm vụ. Thế hệ thống diễn ngôn của Trung Quốc ở đâu? Khi đó tôi thật sự cảm thấy tôi đi du học ở Đài Loan và Trung Quốc là lãng phí thời gian. Cũng có một điều nữa, khi đó Trung Quốc tự nói mình muốn hồi phục văn hóa Trung Hoa truyền thống, thì đối với tôi thì chắc là ý là muốn nâng cao địa vị của Nho giáo hay là quảng bá tư tưởng của Nho giáo. Không chỉ tôi nghĩ vậy, có nhiều người Trung Quốc cũng nghĩ vậy, đặc biệt là đồng nghiệp của tôi, tại vì đồng nghiệp tôi đều là nghiên cứu triết học Trung Quốc. Thế có một nhóm học giả Trung Quốc tự người ta gọi là Tân Nho giáo đại lục, tại vì họ có ý chính phủ Trung Quốc lấy Nho giáo làm quốc giáo, họ hy vọng có thể xây dựng một quốc gia Nho giáo khi bây giờ. Thế kết quả là sao? Kết quả là tạp chí của họ bị cấm xuất bản. Vì có câu chuyện này, cho nên tôi có thể giải thích tại sao tôi nghĩ rằng văn hóa Trung Hoa truyền thống đã chết mất rồi. Thật ra trước khi có Tân Nho giáo đại lục, 60 năm trước đã có một nhóm người được gọi là Tân Nho giáo Hồng Kông và Đài Loan. Tân Nho giáo kiểu đại lục không mãn nguyện với Tân Nho giáo kiểu Hồng Kông và Đài Loan, tại vì họ thấy Tân Nho giáo kiểu Hồng Kông và Đài Loan chỉ chú trọng tu dân tín tịnh, không có sự ảnh hưởng chính trị. Cho nên họ chủ trương Trung Quốc nên lấy Nho giáo làm quốc giáo. Họ lại nghĩ vậy, nhưng nhà nước Trung Quốc thì nghĩ rằng mày muốn xây dựng, mày muốn sáng lập dị đoan hay là sao? Mày muốn làm tức thầy hay là sao?
Mày muốn thực thi nhà nữa hay là sao? Các bạn thân mến, thì các bạn có thể nhìn thấy chưa? Một tơ tẩn mà không có tổ chức thì ý là không có tác dụng gì. Bây giờ người ta nói rằng phải hồi phục văn hóa Trung Hoa truyền thống, thì tôi muốn hỏi tổ chức ở đâu? Ngày xưa Trung Quốc có sĩ phụ, tổ chức sĩ phụ là Đông tổ và nhà nước, tức là chủ tịch. Vì vậy, tơ tẩn nho giáo có thể dựa vào nhà nước và Đông tổ để phát huy chức năng. Ngày xưa nhà vua Trung Quốc không thể vi phạm tơ tẩn nho giáo, tại vì địa vị của nho giáo hình như là hiến pháp quốc gia. Bây giờ nếu nói rằng muốn hồi phục nho giáo, thế sĩ phụ ở đâu? Có thể làm cán bộ nhà nước tuân theo tư tưởng nho giáo không? Ở Đài Loan là không được, ở Hàn Quốc không được, ở Nhật Bản không được, tôi thấy ở Trung Quốc cũng không được. Ngày xưa sĩ phụ có thể can gián nhà vua. Bệ hạ, không thể làm cái gì, không thể làm cái đó. Thế bây giờ cán bộ nhà nước có thể can gián chủ tịch nhà nước không? Chủ tịch, không thể làm cái gì, không thể làm cái đó. Tôi thấy là không có khả năng. Một tư tưởng mà không có tổ chức, theo tôi thì ý là một cô hồn không có cơ thể để hoạt động, tức là chiếm rồi. Tuy nhiên, chiếm là chiếm, nhưng ý của tôi không phải là hoàn toàn không có ảnh hưởng. Ý của tôi là hình như tổ tiên chúng ta đã bị chiếm rồi, nhưng chúng ta vẫn có thể gìn giữ ký ức về tổ tiên, có thể hoài niệm, có thể đi viếng. Nhưng nếu có một ai nào đó nói mình chính là tổ tiên bản thân, thì tôi không thể tin vào. Bây giờ đối với tôi, văn hóa Trung Hoa truyền thống hình như là một tổ tiên đã qua đời rồi. Dù sao, tôi chấp nhận tổ tiên này có để lại một số thứ cho tôi, tức là lịch sử của tổ tiên. Tổ tiên từng có sinh sống thế nào, từng có làm cái gì đúng, từng có làm cái gì sai, đều là những thứ mà tôi có thể đi tìm hiểu và rút kinh nghiệm. Các bạn thân mến, có lẽ có người sẽ nghĩ rằng tôi chưa giải thích đầy đủ, tại vì tôi không chỉ nói mỉa mai về Trung Quốc bây giờ, cũng có nói mỉa mai về Trung Quốc ngày xưa. Tôi thật sự muốn giải thích, nhưng nội dung của video này đã quá dài rồi, cho nên xin để tôi dành cho video tiếp theo. Trong video tiếp theo, tôi sẽ chia sẻ tôi có tâm lý nói mỉa mai về Trung Quốc ngày xưa, tức là phê bình văn hóa Trung Hoa truyền thống, là sau khi dịch bệnh Covid-19 bùng nổ. Trước khi kết thúc, tôi muốn cảm ơn các bạn giúp tôi đạt được 1.000 ngày đăng ký kênh của tôi. Cảm ơn. Mình hẹn gặp lại. Bye bye.